rất là mềm, mịn. Đấy, đánh patina, hơi navy. Sau khoảng 6 năm để trên giá thì tôi vẫn ngửi thấy mùi da thảo mộc của Italy rất là rõ. Và tôi đã đi tìm rất nhiều những đôi Oxford. Thậm chí trước đây tôi đã đi Camina này, tôi đã đi giày của Roger này, tôi đã đi giày của Elego này, tôi đã đi giày của Santoni này. Đâu đó qua tay tôi khoảng 7-8 đôi giày Oxford mà mình nghĩ rằng đấy là đôi giày cuối cùng. Nhưng tôi có một cái đặc điểm rất là, cái bàn chân tôi có một đặc điểm rất là khó để fit, đó là phần chân ở bên trái, phần mu của chân trái nó hơi bị cao hơn so với chân phải. Thế nên nếu mà đôi giày chân phải mà vừa thì chân trái sẽ hơi kích một chút. Thế nên bạn chỉ còn đi tầm khoảng 15 phút thôi thì bắt đầu chân trái bắt đầu cảm thấy đau và rất là khó chịu. Và tôi mãi tôi đi tìm mãi những đôi giày Oxford mà chưa thể tìm được đôi giày nào phù hợp với cả chân của mình. Thế nên là hôm nay tôi đã tìm được một đôi giày mà tôi nghĩ rằng là nó sẽ là đôi giày mà tôi sẽ có thể đi được. Nó sẽ phù hợp với phong cách của mình. Ok, các bạn khi mà nhìn vào đây thì đều biết rằng là đây là một đôi giày của Salvatore rồi. Và tôi thì là một dân chơi giày, thế nên là tôi sẽ không bắt đầu tìm kiếm những đôi giày với những nhà làm giày gọi là thời trang. Nhưng Salvatore thì không phải là một nhà thời trang thuần túy, mà họ đi lên từ một nhà làm giày. Có nghĩa rằng là cái tên nguyên bản của họ trong tiếng Anh đó là shoemaker. Vì vậy các bạn có thể ra ngoài Tràng Tiền, các bạn có thể mua những đôi giày Salvatore đế cao su, đế black hoặc là đế đế dán, rất ok và rất dễ. Nhưng một đôi giày Tramenza đến từ nhà Salvatore thì chắc chắn là bạn không thể mua được ở Việt Nam. Một cái nhà làm giày thứ thiệt thì họ luôn có những cái line giày rất là cao, rất là đắt tiền. Có thể rất nhiều anh em không biết đến cái line giày Tramenza, bởi vì những cái line giày này rất là đắt. Bình thường một đôi giày của Salvatore nó rơi tầm khoảng 700-800 đô, thậm chí 1.000 đô. Nhưng đôi giày này nếu mà bán on web với cái chất lượng này thì nó sẽ rơi về tầm khoảng 1.300 đô. Tôi cũng không biết là quy đổi từ khi nó ra đời là năm 2019 đến bây giờ thì nó là lên bao nhiêu nghìn đô rồi. Thì có thể là nó sẽ rơi vào tầm khoảng 1.700 đô. Tôi đã có một đôi ankle boot cũng là line Tramenza, có nghĩa là dòng gần như là cao cấp nhất của Salvatore. Nó lại còn thuộc dạng là limited edition, có nghĩa là nó đã là dòng rất là đắt rồi. Và tôi đã được cầm ở trên tay một đôi Tramenza và nó lại còn là dòng Special Edition nữa. Có nghĩa rằng là cái dòng Tramenza này đã là cái dòng cao cấp nhất của Salvatore trong việc đóng giày. Và những cái đôi Limited là những đôi rất là hiếm có, và những đôi Special thì là những cái đôi gần như là chắc nó chỉ có giới hạn đâu đó khoảng 50 đến 100 đôi ở trên thế giới thôi. Và đó là một đôi giày Tramenza da cá sấu, lại còn cá sấu đan. Thế nên là khi mà bạn đã chơi giày và bạn đã hợp dáng với một hãng giày nào đó, ví dụ như tôi rất hợp với cả Santoni, nhưng cái dáng này thì tôi nói thật là rất là khó đi, bởi vì nó khá là mũi, nó khá là dài và làm cho chân mình nó khá là ngắn. Và hôm nay tôi đã săn được một đôi giày như thế này. Bạn có thể xem đôi giày này nó như nào. Các bạn sẽ nhìn thấy ở thông số của đôi giày được dán ở đây. Đấy. Cái này là 3E này, 6,5 này. Đấy. Cái thông số chiều dài là 245. Đấy. Và ở đây thì thường người ta khi mà người ta đi mua giày người ta chỉ nhìn thấy cái thông số đây, 61/2 nó rơi tương đương khoảng 40,5, và 3E thì là quyết định cái độ rộng ở đây. Thì thường chân tôi sẽ nằm giữa tầm khoảng 2E đến 3E thì nó sẽ là vừa. Với một cái đôi giày Made in Italy Tramenza đế Goodyear rất là lực như này. Đó, màu sắc là màu navy và hơi đậm một chút. Đó. Và mũi của đôi giày này được đánh patina, thì tôi chọn một cái mũi hơi tròn một chút để cho nó dễ đi. Và trước đây tôi đã có một đôi Camina mà size 7. Mũi thì mũi đôi Camina đấy thì trông sẽ đẹp hơn, tốt hơn
như đôi Chamenza này, nó trông đẹp hơn thôi. Còn về cấu trúc thì mình nghĩ rằng là Camina với cả Chamenza này nó cũng xem nhau. Nhưng Chamenza thì được một cái thương hiệu Salvatore nó đẩy lên, thế nên là có thể giá thành nó sẽ cao hơn một chút. Đó. Về phụ kiện thì đây là một đôi giày nó có cái dust bag, nó giống như một cái túi, chứ nó không phải là như là cái túi thắt miệng, mà là giống như là cái túi để đựng túi vậy. Thế nên là ở phần trên này chúng ta sẽ có cái phần mở, nắp mở như này. Đấy. Và các bạn nhìn thấy cái túi này nó rất là lâu năm rồi, thế nên là nó đã bị ố màu theo thời gian. Đó, ố màu theo thời gian. Kể cả những cái viền túi này người ta may cũng rất là kỹ, người ta bò hết cả góc lại là không bị sờn. Cái hộp này thì là cái hộp version cũ, thế nên là cái màu sắc nó vẫn còn hơi nhạt. Và ở đây người ta vẫn để là Salvatore Ferragamo. Kèm theo nó sẽ là những quyển sách hướng dẫn NFC ở trong đôi giày này. Và đôi giày này được sản xuất năm 2019. Ở trên theo tem mác này thì như là sản xuất năm 2019. Tôi thì cũng không muốn dịch những cái chữ Thái ra làm gì cả, bởi vì những đôi giày này được lưu lạc ở rất là nhiều nơi trên thế giới. Đó. Ferragamo Salvatore. Ok, và bây giờ chúng ta sẽ đi review đôi giày này nhé. Đây là một đôi giày Goodyear. Các bạn sẽ nhìn thấy một cái dập Ferragamo ở đây, Florence, Made in Italy và Chamenza. Còn những cái đôi giày bình thường ấy thì nó chỉ có dòng này thôi. Đấy, Salvatore Ferragamo, Florence, Italy. Còn nó không có cái dòng chữ Chamenza ở đây đâu. Đấy. Và toàn bộ thông số của cái đôi giày này nó sẽ nằm ở cái phần cạnh lót giày này. Đó. Và đôi giày này là một đôi giày hâu cắt, một miếng da. Và đôi giày này chỉ có 4 lỗ dây thôi, 1, 2, 3, 4. Và ở phía phần trên này, phần lỗ dây cuối cùng này nó sẽ có một cái logo hình móng ngựa, nó rất là nhỏ thôi. Thế nên là những cái đôi giày này nó không dành cho những người mà thích thể hiện hoặc là thích show những cái logo thương hiệu, mà nó chỉ để một cái phần rất nhỏ đây, rất là tinh tế để cho người ta ẩn đi cái thương hiệu, mà sẽ làm nổi bật cái tính cá nhân lên. Và nếu các bạn thoạt nhìn thì đôi giày này, nếu qua ảnh các bạn sẽ nhìn thấy đây là một đôi giày màu đen. Nhưng nếu mà các bạn nhìn qua ánh sáng hoặc là video của mình thì các bạn sẽ nhìn thấy đây là một đôi giày màu xanh. Một đôi giày màu xanh thì mình nghĩ là sẽ dễ phối đồ hơn với một đôi giày màu đen khá là nhiều. Đó. Về cấu trúc đôi giày này thì mình vẫn là một đôi giày Goodyear. Đế double sole có nghĩa là nó có 2 tầng đế, 1, 2. Đây, các bạn nhìn thấy rất là rõ, đây là một tầng đế outsole này, một tầng đế này nữa này, và đây là cái diễu của chúng ta. Đó. Và Goodyear, đấy là đế Goodyear và được khâu rãnh lấp. Các bạn sẽ không nhìn thấy cái phần chỉ khâu ở đây. Và mình đánh giá rất là cao những cái bộ đế của Salvatore và dòng Chamenza. Thì các bạn sẽ nhìn thấy là ở phần mũi này người ta sẽ có một cái phần cao su để chống mài mòn. Và 3 cái đinh này sẽ được đóng không phải là đóng thẳng, mà người ta đóng chéo ở bên trong. Thì các bạn sẽ nhìn thấy là cái phần đinh này nó không thẳng. Đấy, và nó sẽ hơi có một cái lỗ khuyết ở bên trong này, người ta đóng chéo từ bên ngoài vào. Và phần đế của đôi giày này được làm rất là kỹ. Đấy, các bạn nhìn, nó có độ bóng. Và phần đế này thì người ta vẫn để cái màu nâu, nhuộm ra đế vào màu nâu, thì màu nâu đi với màu xanh navy thì nó rất là phù hợp với nhau. Đó. Đây là một đôi giày mà tôi đánh giá là nó khá là fit chân. Tôi đã thử rồi thì nó khá là fit chân. Da thì ở đây chúng ta sẽ có một lớp da bê rất là mềm, mịn. Đấy, đánh patina hơi navy. Và thậm chí đến bây giờ tôi vẫn ngửi thấy, sau khoảng 6 năm để trên giá thì tôi vẫn ngửi thấy mùi da thảo mộc của Italy rất là rõ. Đó là những cái ngoại quan mà chúng ta có thể nhìn thấy từ một đôi giày 1.300 đô. Và đi theo đôi giày này thì cũng là một bộ giày tôi nghĩ là nó cũng xem như giày của Sapphire thôi, nó cũng không có gì đặc biệt cả. Và tí nữa thì tôi sẽ thử lên chân đôi giày này như thế nào để cho chúng ta có một cái cảm quan nó rõ hơn.
Và nếu anh em đang là một người chơi giày, muốn nâng cấp lên những đôi giày chất lượng, thì điều đầu tiên các bạn nên chọn là một cái nhà làm giày, một cái thương hiệu giày mà họ sản xuất giày và bán giày ngay từ đầu, thì bạn sẽ tìm được những đôi giày chất lượng. Thứ hai là chúng ta nên chọn một đôi giày Goodyear. Đương nhiên nếu mà bạn chọn một đôi giày Black, một đôi giày Black như này thì bạn sẽ có những cái độ thoải mái nhất định, nhưng mà về lâu về dài thì các bạn sẽ đi những đôi giày Black này sẽ tương đối khó chịu một chút. Còn những đôi giày Goodyear như này thì ban đầu nó sẽ hơi khó chịu, nhưng về lâu về dài thì càng đi nó sẽ càng thấy thoải mái. Chỉ còn sau khoảng 6 tháng, 3 tháng, 6 tháng bạn đi nhiều thì nó sẽ mềm ra ngay, chứ nó không cần quá nhiều thời gian. Và những đôi giày Italy đế Goodyear thì bạn sẽ cảm thấy nó thật sự là chất lượng và đáng từng đồng tiền bạn bỏ ra. Sau đây thì tôi sẽ hướng dẫn cho anh em, nếu anh em nào có một cái niềm đam mê với chăm sóc giày giống như tôi, thì chúng ta sẽ có một cái niềm đam mê, đó là chúng ta sẽ chăm sóc cái đôi giày này như thế nào. Đấy, thì đầu tiên là các bạn hãy chọn một đôi Sutri nó vừa với cả cái đôi giày của mình. Khi chúng ta đút Sutri vào, chúng ta sẽ có một cái khoảng trống nho nhỏ ở đây, khoảng 1 cm hoặc 1 ngón tay, chúng ta đút vào vừa là ok. Đó. Và để chăm sóc vệ sinh đôi giày này thì chúng ta sẽ có những cái sản phẩm như sau. Đầu tiên là các bạn sẽ có một cái chai lotion Grand để các bạn có thể vệ sinh nó hàng ngày. Và mình khuyên các bạn là khi các bạn mới mua giày về thì tốt nhất các bạn đừng mua xi vội. Các bạn hãy mua cho mình một lọ Renovator của Sapphire. Còn để đánh gương đôi giày này, tôi sẽ dùng, tí nữa tôi sẽ dùng cái lọ MDO Pate Deluxe của Sapphire. Tôi sẽ đánh gương cái phần mũi của đôi giày này. Chúng ta sẽ có một cái đôi giày trên chân nó rất là đẹp. Thì để chăm sóc vệ sinh đôi giày này, bây giờ thì mình sẽ sử dụng lọ Renovator để vệ sinh nó. Sau đó tôi sẽ đánh gương đôi giày này. Và sau khi mình đã hoàn thiện cái phần mũi gương cho đôi giày này, bây giờ tôi sẽ đi lên chân để cho anh em cảm nhận thấy một đôi giày Tramenza đến từ Salvatore Ferragamo nó như nào. Và các bạn có thể nhìn thấy màu sắc của đôi giày này rất là rõ dưới cái ánh đèn rất là sáng ở trong phòng của mình. Bây giờ mình sẽ thử đi lên chân đôi giày này nhé. Và lời khuyên của các bạn khi mà đi giày những đôi giày tối màu này thì chúng ta sẽ nên một là chúng ta sẽ đi tất cùng màu với cả màu giày. Thứ hai là chúng ta sẽ có màu quần sẽ giống với cả màu của giày, thì nó sẽ tạo ra cái sự liên lạc. Đôi này có 4 lỗ dây, nó sẽ hơi ngược, nó hơi khác so với cả những cái đôi giày tây bình thường. Đấy, những cái đôi ví dụ như Bluti là một cái hãng mà họ làm giày Oxford khâu cắt, nó chỉ có 3 lỗ dây thôi. Đấy, một cái Iconic. Wow, khá là vừa. Bên này cảm giác là nó sẽ hơi đẩy cái phần mu mình sang bên vào trong một chút. Nhưng các bạn nhìn thấy là đôi giày này rất là vừa với chân mình, thế nên là ở hai bên phần hông này gần như là nó không có điểm hở. Đấy, hai bên này rất là phẳng và nó không điểm hở ôm sát vào phần bàn chân của mình. Wow, rất là vừa vặn đúng không anh em? Cái màu quần navy này nó rất là vừa với cả cái màu của đôi giày này, trông nó rất là ăn khớp và mình cảm giác là nó rất là ôm ở cái phần đằng sau gót. Bởi vì thường những cái đôi giày Ý họ làm phần gót này rất là đẹp. Đấy, rất là đẹp. Và Salvatore thì họ đi lên từ nhà làm giày, thế nên là cái công nghệ của họ thì làm rất là ok. Mình nghĩ đây là một đôi giày khá là chất lượng. Với cái giá thành mình bỏ ra, nếu mình mua second hand thì giá thành chưa đến 10 triệu. Đây là một cái giá rất là hời. Nhưng bạn sẽ phải chờ đâu đó khoảng 5 đến 7 năm để giá của đôi giày này sẽ low cost xuống một chút. Để đổi lại chúng ta sẽ có được một bộ da rất là tốt, bộ đế rất là êm, và nó sẽ phù hợp với những người có trải nghiệm đi giày một chút, những người đã biết cách và có cái định hình về phong cách ăn mặc nó đã khá là
tịnh rồi thì các bạn mới nên mua những đôi giày như thế này. Và đây sẽ là những cái đôi giày mà các bạn sẽ không phải sử dụng hàng ngày, mà chúng ta sẽ sử dụng ở trong những cái dịp rất là đặc biệt, và những cái dịp mà bạn biết là đôi giày này cần thiết. Và đôi khi ở trong tủ chúng ta không cần có quá nhiều những đôi giày Oxford như này, mà chúng ta chỉ cần có một đôi là đủ. Và mình nghĩ rằng để chăm sóc được những đôi giày này thì không quá khó, bởi vì nó có một màu. Nhưng để am hiểu nó và sử dụng được những đôi giày như này nó đúng chuẩn thì mình nghĩ là các bạn cũng cần có nhiều thời gian để trải nghiệm giày nhiều hơn.